Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh canh sắc tài, một món bánh canh dân dã miền quê, làm đơn giản mà bánh canh dai ngon, dù là các bạn nấu lâu nó cũng không có bị nát. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Đầu tiên là mình có đây 400g bột gạo, có bột gạo nào thì dùng bột gạo đó. Còn bên này là 300g bột năng. Sẽ cho hết 400g bột gạo vào trong cái chảo chống dính. Các bạn tiếp tục là 900ml nước. Còn cái phần bột năng mình chừa lại không có cho vô. Khuấy đều nha, để cho bột của mình nó hòa tan. Nếu mà làm không kỹ thì các bạn có thể lọc qua cái rây cho nó mịn hơn. Mình thêm vào trong bột 1 muỗng cà phê muối cùng với 2 muỗng canh dầu ăn, để cho sợi bánh canh nó bóng, nó không có bị dính. Mình khuấy đều nha. Có cái chảo chống dính thì bột nó dễ lắm, nó không dính cái đáy chảo. Còn không có chảo chống dính thì các bạn dùng chảo thường cũng được, nhưng mà bột nó sẽ hơi dính đáy chảo một chút. Mình khuấy với lửa vừa thôi, đừng có lớn quá, bột nó sẽ ốc trâu khó khuấy. Khuấy chút xíu bắt đầu mình thấy nó hơi nặng tay rồi, cái đáy chảo bắt đầu nó đóng bột rồi đó. Rồi bây giờ bột của mình nó cũng sệt lại. Cái chảo nó nóng lên là bột nó sệt nhanh lắm. Rồi vậy là được rồi nha, các bạn tắt bếp nhắc xuống. Lúc này bột còn đang nóng, mình sẽ chia nhỏ bột năng ra cho vô 300g, nhưng mà các bạn cho vô từ từ nha, đừng có cho ập vô một lần, làm mình khuấy nó sẽ không đều. Cho từ từ nha nè. Kết hợp với bột gạo và có cái độ nóng thì bột năng nó sẽ nhanh tan, nó thấm đều vào trong bột, tạo cái độ kết dính. Cái bước khuấy trùng bột gạo trước thì mình thấy đơn giản, còn nếu mà các bạn cho trực tiếp bột năng vô luôn là nó sẽ bị ốc trâu liền, khó khuấy lắm. Bột lúc này cũng còn nóng lắm. Cho hết phần bột năng vô là bắt đầu các bạn trộn đều được rồi. Khi mà nó nguội bớt thì mình sẽ dùng tay mình nhồi nha, nó mới kết dính, nó mới dai được. Còn nãy trộn là do nóng quá nên là trộn từ từ. Có thể cho một chút xíu dầu ăn nữa nếu mà dính quá ha. Các bạn nhồi đều lên. Mình cho thêm chút xíu bột năng nữa nè, mình thấy bột nó sẽ hơi bị mềm á. Nhồi xong thì rắc bột năng lên trên cái thảm bột. Rồi các bạn sẽ cho cục bột ra. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết thì mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, bấm vô đó là chọn mua, ủng hộ kênh mình ha. Mình chia ra từng phần rồi cái mình do cho nó dài ra, chút nữa cán cho nó dễ. Nhớ phủ thêm bột áo là bột năng để tạo độ dai. Rồi bây giờ cán mỏng ra nè. Bột mà nếu mà có hơi nhão ướt thì các bạn cho nhiều bột năng để mình nhồi. Còn nếu mà khô quá thì cho ít bột năng thôi, tại vì làm cái này mình thấy nó cũng không khó. Và cái bước cán này là nhớ phủ thêm nha, không có bột là nó dính lắm. Mình cán ra một chút, mình cắt nó dễ bị dính lại với nhau nó không có rời ra từng sợi. Cán sơ qua hết, bây giờ mình sẽ cắt bột. Bánh canh sắc tay là phải dùng tay mình sắc vậy nè. Không có cái miếng sắc bột thì các bạn dùng cái dao, mình bôi một chút xíu bột lên rồi cái mình sắc nó không có dính. Sắc đều ra những cái sợi ngắn ngắn thôi, đừng có dài quá nha. Vậy là xong nè. Phủ thêm bột khô cái nữa được rồi. Cứ sắc tương tự cho đến hết phần bột. Có chút xíu bột mà các bạn ra rất là nhiều bánh canh luôn Nhiều đây là mình ăn đâu có hết. Cái mình cất lại phần nữa cho vào tủ đông, khi nào ăn thì lấy ra mình luộc. Cái này xong rồi đó, chỉ cần luộc cho bột nó chín cái là mình có thể chế biến các món ăn yêu thích rồi. Nấu chè thốt nốt, chè bánh canh ngọt cũng ngon. Rồi hoặc là mình nấu cái bánh canh tôm nước cốt dừa cũng ngon. Hoặc là còn đơn giản hơn nữa thì mình luộc chín rồi cái mình nấu cùng với bánh canh xương súp hoặc là thịt bằm gì cũng ngon hết trơn Thấy làm bánh canh sắc tay này dễ ăn, không có quá dài giống như đổ khuôn. Bây giờ mình sẽ đi luộc nha. Cho vào trong cái nước này 1 muỗng canh dầu ăn đi, để cho sợi bánh canh nó không có bị dính, nó sẽ bóng hơn. Thả vô từ từ thôi, nước phải sôi mới thả sợi bánh canh vô.
Mình để nhẹ nhẹ cái vậy nè, cứ để lửa lớn đi cho nước nó sôi bùng lên thì sợi bánh canh nó mới xe lại, nó không có bị bở. Làm kiểu này là bảo đảm các bạn dùng có khuấy nhiều đi nữa nó cũng không bị đứt khúc nữa. Rồi mình thấy vậy là chín rồi nha, sôi lên chút xíu cái sợi bánh canh bắt đầu nó trong trong lại là nó chín rồi. Cũng không cần phải luộc lâu quá đâu, tại vì một chút mình còn nấu nữa mà. Đó, ngon lành luôn. Nếu mà nấu xương xốp thì vớt ra xả lại với nước, rồi các bạn nấu nồi nước súp chan bánh canh vô. Mình sẽ rửa lại với nước cho nó đừng có bị hôi bột. Sợi bánh canh không hề bị nát, không có đứt khúc gì hết á, nó vẫn nguyên vẹn dai ngon, nó không có bở nữa, mình không cần phải nhồi lâu. Làm bánh canh theo kiểu truyền thống là phải nhồi quết bột rất là lâu luôn, nhưng mà chủ yếu là bột gạo. Còn này là mình làm vừa bột gạo vừa bột năng luôn, thì mình thấy nó sẽ ngon hơn là bột gạo không. Đó, các bạn vớt lên cho nó ráo nè. Đây là mình làm có phân nửa thôi đó, còn phân nửa kia là mình đã cất vào trong hộp cho vô tủ đông rồi, khi nào ăn lấy ra mình luộc. Đây sợi bánh canh nè, các bạn thấy nó dai không? Giống như là sợi bánh canh bột lọc vậy đó, nó dai ngon. Dù là các bạn nấu ở trong nước lâu nó cũng không bị mục nữa, nó cũng không bị đứt khúc luôn. Mình có nấu đây là cái bánh canh nước cốt dừa thịt bằm, thêm hành lá, hành phi vô nữa, nêm nước cốt dừa béo béo, gia vị muối, đường, bột ngọt và hạt nêm, chút xíu nước mắm ngon nữa là ngon rồi. Vậy là đã có một cái nồi chè bánh canh nước cốt dừa ăn rồi. Rồi cho hết 200g đường thốt nốt vào nồi, phần đường cát còn lại cho vô luôn. Mình thêm vô chút muối nữa ha. Mình nấu vậy nè, cho đường nó tan ra trước cái thì cái phần nước đường của mình nó lên màu đẹp hơn. Còn các bạn mà cho cái phần nước vô nấu luôn thì nước đường nó không có đẹp. Thêm vào đây 1 lít nước để nấu cái phần chè. Mình thêm gừng vô luôn ha, lá dứa. Nấu cái nồi nước đường là các bạn thả bánh canh vô luôn. Mình thả vô trong nước đường để cho nó thấm cái nước đường thì sợi bánh canh của mình nó mới ngon. Nấu kiểu này dù là ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng thơm phức. Sợi bánh canh thì nó dai dai, ăn ngon lắm. Chan cái nước cốt dừa lên nè. Cái sợi bánh canh sắc tai này có rất là nhiều món để kết hợp. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi video, vui lòng đăng ký ủng hộ kênh mình nha, và bấm vào góc trái video hoặc là ảnh kênh chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ mình. Gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.